Chào quý vị các bạn, hôm nay DidongCaocap.Vn giới thiệu các bạn video sửa chữa Samsung Galaxy S2 R7106. Đây chọn bộ main của Samsung S2. Camera vào trong, mic, chân tai nghe, chân pin, chân sim và thẻ nhớ, camera, thoại, camera trước và cảm biến ra ngoài, cảm biến trước, camera trước, cảm biến, phím bên hông, phím nguồn, chân sạc, chọn bộ linh kiện Samsung S2 R7106. Khi quý vị gặp các sự cố liên quan đến điện thoại dùng Samsung S2 có thể đến cái địa chỉ DidongCaocap, phím home trên toàn quốc để được tư vấn sửa chữa khắc phục sự cố liên quan đến Samsung S2 này. Sản phẩm được bán chính hãng tại DidongCaocap.Vn. Khi gặp các sự cố liên quan đến Samsung S2, quý khách có thể gọi điện đến số 0466750999. DidongCaocap sẽ tư vấn và báo cho các bạn các lỗi liên quan đến điện thoại của bạn. Xin cảm ơn.